hồi xưa mình đâu có nhiều thứ để ăn đâu. Hồi xưa nói thẳng ra là mình chỉ có, đúng như chú nói, nếu mà có gạo ăn là đã gọi là sang rồi. Chú thì lúc nãy mình nói về thần nông với lại cái ý nghĩa của thần nông, thì ở đây mình có cái bộ tác phẩm Tam Sinh á, thì chú có thể chia sẻ hơn cho mấy bạn hiểu là tại sao nó lại có cái bộ Tam Sinh này. Cảm ơn Nhi. Theo chú nghĩ là để mà tìm hiểu về cái văn hóa của dân tộc Việt Nam thì cốt lõi là chúng ta phải hiểu được cái bản thể Việt là cái gì, và từ cái bản thể Việt đó để chúng ta có thể nhận chân ra cái bản sắc Việt, và đâu là cái bản sắc Việt nó chứa đựng cái bản thể, và nó là một cái bản sắc mà từ đó nó hình thành ra rất nhiều cái bản sắc, những cái hình thái khác nhau. Thì có như thế chúng ta mới thấy được cái sự độc đáo thú vị của cái nền văn hóa dân tộc Việt Nam. Thì cái bộ Tam Sinh này Âu Lạc thực hiện dưới một cái góc nhìn nó vừa rất cũ nhưng nó lại vừa rất mới. Nó cũ bởi vì cái bộ Tam Sinh hay còn gọi là Tam Sinh thì gần như người Việt Nam nào cũng biết, bởi vì trong mỗi lễ cúng thì đều có, nhất là cúng đất, thì người ta có một cái mâm lễ gọi là Tam Sinh, có nơi gọi là Tam Sinh. Nó gồm có 3 cái món, đó là trứng, thịt và cua, hoặc là cá hoặc là tôm, miễn sao nó đáp ứng được 3 cái yếu tố là thượng, trung, hạ. Thượng là cái loài chim bay ở trên trời thì người ta lấy cái quả trứng. Cái loài đi dưới mặt đất thì người ta có thể lấy thịt, đó là thịt con gì đó, thịt heo, thịt bò đều được. Rồi dưới nước thì người ta lấy có thể là tôm, cua, cá. Cái đó nó rất là linh hoạt theo cái điều kiện và môi trường sống, thì gọi đó là cái bộ Tam Sinh. Nhưng với chú thì cái bộ Tam Sinh nguyên thủy của người Việt Nam chúng ta phải là nước, gạo, muối. Vì sao như vậy? Bởi vì một cái dân tộc lúa nước mà bản thể là thần nông thì cái bản sắc phải là có nước, có gạo, có muối. Đây là một cái tập tục thờ cúng của người Việt, nó có từ rất là xa xưa và nó chứa đựng ở trong đó cái bản sắc rất là đặc thù của nền văn hóa lúa nước. Chúng ta sẽ quan sát thấy rằng Tam Sinh là gì? Tam Sinh là 3 cái vật thực mà quyết định sự sống của con người. Nông nghiệp thì với người dân tộc Việt, với dân tộc Việt Nam của chúng ta rõ ràng là không thể thiếu gạo. Đúng rồi. Nước là một yếu tố mà tất cả các sự sống đều không thể thiếu, và người ta đã đi ra ngoài trái đất để tìm sự sống thông qua tìm dấu vết của nước. Rồi muối, người Việt của chúng ta cũng không thể nào thiếu muối. Đó. Thì nói một cách gọi là đơn giản, chỉ cần người Việt Nam chúng ta có nước, gạo, muối là có thể sống được. Tự nhiên chú nói tới khúc đó không nghĩ đến chiến tranh. Ông bà mình người ta hỏi là tại sao chỉ hồi xưa chỉ có gạo với lại muối không mà mình có thể đánh thắng được trong cái thời kháng chiến. Thì bây giờ con thấy nó hợp lý dễ sợ. Tại vì hồi xưa mình đâu có nhiều thứ để ăn đâu. Hồi xưa nói thẳng ra là mình chỉ có, đúng như chú nói, nếu mà có gạo ăn là đã gọi là sang rồi. Và chúng ta tiếp tục, và cái câu chuyện nước, gạo, muối này nó tồn tại một cách được cái người dân Việt Nam chúng ta bảo lưu cái truyền thống
cái quan điểm về cái tâm sinh này. Ví dụ như là khi làm xong cái ngôi nhà mới, nhất là trước đây mà làm nhà truyền thống ấy, thì nó có một cái cây đòn đông giống như nhà này, nó có một cây đòn đông. Và cây đòn đông dưới góc nhìn của người Việt thì là một cái nơi cực kỳ quan trọng, thiêng liêng. Bởi vì khi làm nhà mà người ta phải coi ngày, phải chọn một cây đòn đông, rồi coi ngày, coi giờ để đặt cái cây đòn đông nó lên một cách nó thiêng liêng. Và trên cái cây đòn đông đó người ta sẽ treo 3 hũ nước gạo muối. Đúng rồi. Thì treo lên đó có lẽ với ngụ ý rằng là khi mà nằm ngủ thì chúng ta nhìn, nằm trên giường nhìn lên, vì ngày xưa giường nhà truyền thống không có từng cái phòng một. Vì cái tính cộng đồng của người Việt rất là cao, cho nên cái nhà 3 gian là mọi người là để giường và giống như là sinh hoạt mọi thứ nó rất là chung. Thì mà nhìn lên thì thấy ngay 3 hũ nước gạo muối ở trước mắt mình, như thể là chúng ta phải, cái thông điệp mà tổ tiên chúng ta truyền lại là chúng ta phải luôn luôn tri ân cái sự có mặt của nước gạo muối. Trời đất đã cho chúng ta nước gạo muối là cho chúng ta sự sống, và chúng ta luôn luôn phải biết trân trọng nó. Và trân trọng nó nghĩa là trân trọng một cái nền văn hóa lúa nước. Mà nhìn nước gạo muối là chúng ta phải nhớ ngay đến cái thủy tổ thần nông của dân tộc chúng ta. Bởi vì thủy tổ thần nông đã dạy cho cái tộc dân của mình cài cái và hái lá làm thuốc. Đó. Rồi cái tập tục này nó được bảo lưu trong một cái câu chuyện khác, đó là nơi cái bếp gọi là ông tớ ấy, thì người ta cũng phải thờ 3 cái hũ nước gạo muối. Cái bếp là một cái không gian rất là quan trọng trong một gia đình. Cái không gian đó là tạo nên cái sự đầm ấm, cái sự kết nối của gia đình. Nơi đó đặt 3 hũ nước gạo muối. Rồi khi chúng ta cúng thì thường là chúng ta có một cái chén gạo muối trộn lại với nhau. Và bên cạnh đó thì có chén trà, chén rượu và chén nước trong. Đó. Rồi cúng xong thì để mà gọi là chia sẻ với những cái, theo cái quan niệm của người xưa là những cái vong hồn, thường là cúng đất á, thì chúng ta rải cái chén gạo muối ra cho những cái người khuất mặt. Rồi bây giờ trên bàn thờ ông địa, người Việt của chúng ta cũng vẫn là để 3 cái chén nước gạo muối. Đúng rồi. Đó. Rồi chúng ta lại nhớ trong cái truyền thuyết bánh chưng bánh dày, tại sao vua Hùng Vương thứ 6 truyền ngôi cho Lang Liêu, khi mà Lang Liêu dâng lên một cái thứ bánh mà được làm từ nước gạo muối. Có lẽ đây là một cái góc nhìn riêng tư. Vì điều này chắc chắn chúng ta sẽ không tìm thấy trên internet hay bất cứ một tư liệu nào. Thì trong khi những người anh em của Lang Liêu, con của vị vua Hùng thứ 6, thì đi lên rừng xuống biển tìm những thứ cao lương mỹ vị quý giá nhất để về cùng thi thố để được truyền ngôi. Vậy thì tại sao nhà vua anh minh đến cái độ mà truyền ngôi cho cái đứa con mà dâng lên một cái thứ bánh nó rất đơn sơ, đó là bánh chưng bánh dày, là trời tròn là đất vuông? Bởi vì trong đó có chứa nước gạo muối, mà cái đứa con mà nó cũng phải rất minh triết thì nó mới làm ra được một cái sản vật như vậy. Nó minh triết ở chỗ là nó thấu hiểu được cái bản sắc Việt, bản thể Việt, nó thấu hiểu được cả một cái nguồn cội tổ tiên. Điều đó nó chỉ có thể được làm một cái trí tuệ và một cái trái tim mà đó là cái sự kỳ vọng của nhà vua, cho nên vua đã truyền ngôi cho Lang Liêu. Thì qua những cái minh chứng đó, tập tục đó như là những minh chứng để chúng ta thấy nước gạo muối chính là cái tam sinh nguyên thủy. Bởi vì tại sao chú lại gắn thêm cái chữ nguyên thủy? Bởi vì bây giờ nói tam sinh thì ai cũng chỉ nói đến
trứng, thịt và tôm cua cá hết. Yeah. Và gần như nước gạo muối không có cái tên đúng nghĩa của nó là tam sinh. Và chúng ta cần phải khôi phục cái tên tam sinh này đối với nước gạo muối. Yeah. Và các bạn thử gõ lên trên mạng tìm search hết đi. Nước gạo muối nó là một cái tên, nó chưa có một cái tên. Nó Yeah. chỉ là tên nước gạo muối, nó chưa có một cái tên tam sinh. Yeah. Và đó phải chăng là một cái sự thiếu sót, một cái sự mai một đi về một cái giá trị rất là đẹp. Và một khía cạnh khác nữa là chúng ta thấy cái tam sinh nguyên thủy này nó chứa đựng một cái sự minh triết. Và chúng ta thử so sánh với một cái tam sinh của người Hán Du Mục. Yeah. Người Hán Du Mục có cái tam sinh đó là 3 loại thịt, là thịt bò, thịt heo và thịt dê hay là thịt ngựa. Đại khái là 3 loại thịt. Và có lẽ rằng cái thời xa xưa nhất khi mà họ còn ở trên những cái cánh đồng thảo nguyên đó, thì là phải là 3 loại thịt là ngựa, dê và cừu. Thì 3 loại thịt để tạo nên một cái tam sinh cho một cái dân tộc du mục. Chúng ta thấy rằng nó so sánh với nước gạo muối thì cái yếu tố minh triết của cái nước gạo muối nó cao hơn rất nhiều tầng. Đấy. Bởi vì nước là từ trời, đó nè, muối là từ đất. Yeah. Tức là từ biển, từ nước biển mà cái tinh là nó thuộc về đất. Và gạo là từ bàn tay con người tạo ra. Thì chúng ta thấy 3 yếu tố này, thiên, địa và nhân, nó hợp nhất. Yeah. Tạo nên sự tam sinh. Và nó cũng phản ảnh được cái tư duy thượng, trung và hạ. Yeah. Chính cái tư duy thượng, trung và hạ này sau một thời gian dài nó đã bị biến tướng, nó bị suy thoái đi. Nó tạo ra cái tam sinh hiện nay đó là trứng, thịt, cua. Nó vẫn còn cái yếu tố thượng, trung, hạ trong đó. Trong khi 3 loại thịt của người du mục không có gì hết, ngồi đơn giản là nó chỉ nuôi sống cái dân tộc, chăn nuôi du mục mà thôi. Yeah. Đó là cái tính minh triết và cũng là một cái mối liên kết để chúng ta thấy được tam sinh của người Việt nó độc đáo như thế nào. Yeah. Và trong tam sinh này chúng ta lại thấy có gạo, thì có gạo thì lại liên quan gợi nhớ tới câu chuyện của thần nông. Cho nên trong cái bản sắc Việt này nó chứa đựng cái bản thể của thần nông lúa nước. Và vậy thì bản thể của thần nông lúa nước là cái gì? Thì đó là một cái điều rất là thú vị và sâu sắc. Yeah. Lâu nay dường như chúng ta chỉ nghe được là nói đến bản sắc Việt, còn gần như ít khi chúng ta được chạm tới cái cụm từ là bản thể Việt. Yeah. Mà nếu có nhắc đến bản thể Việt chăng nữa thì nó như một khái niệm về văn hóa. Nhưng dưới góc nhìn của chú, bản thể Việt nó không chỉ là một khái niệm mà nó là một cái đối tượng. Đối tượng đó là một cái nguồn năng lượng sống, nó đang vận hành ở trong vũ trụ từ ngàn xưa cho đến bây giờ. Cái nguồn năng lượng đó nó đang tồn tại và đã đang trỗi lên một cách rất mạnh mẽ. Đó chính là cái nhận thức về cái đời sống, cái giá trị của yếu tố thiên nhiên, yếu tố tự nhiên trong đời sống. Đó là cái trào lưu mà nhiều người đang hướng tới một cái đời sống thuận tự nhiên. Yeah. Vậy thì quay lại cái bản thể của thần nông, bản thể của văn hóa Việt. Đó chính là cái nguồn năng lượng của tự nhiên. Và cái nguồn năng lượng đó nó đang chuyển động theo cái quy luật của vũ trụ. Vậy thì chúng ta lại nói sang một cái câu chuyện
để làm sáng tỏ cái này, đó chính là một cái thái cực đồ của lãnh thổ Việt Nam chúng ta ngày nay. Đó là một cái hình chữ S, đúng không ạ? Bên này là biển, bên này là núi. Đúng một cái thái cực đồ. Và cái thái cực đồ này nó tương hợp với cái hậu thiên bắc quái. Và chú có viết một cái bài để giải mã cái chiều quay của chim lạc trên mặt trống đồng. Vậy thì đang nói tới thái cực đồ, tại sao lại nói đến chim lạc? Chiều bay chim lạc trên mặt trống đồng. Bởi vì theo chú, hai cái này là từ một tri thức gốc mà ra của tổ tiên của chúng ta. Tại sao trống đồng đã có hàng nhiều nghìn năm, đến hôm nay người ta đã khai quật ra tầm khoảng trên dưới 200 chiếc trống đồng. Nó nằm rải rác ở Việt Nam có, những nước Đông Nam Á có. Thì chưa có một cái chiếc trống đồng nào mà có cái con chim lạc bay theo chiều kim đồng hồ. Các bạn có thấy đó là điều độc đáo không? Và nó đã vượt qua được cái mà chúng ta thường gọi đó là tam sao thất bản. Cứ cái này làm ra ai đó sao chép lại thì nó bị sai đi. Nhưng riêng cái trống đồng thì đến bây giờ nó vẫn đúng một cái vòng quay, đó là ngược chiều kim đồng hồ. Cho nên tất cả các con chim lạc trên mặt trống đồng đều phải bay theo ngược chiều kim đồng hồ. Và bay ngược chiều kim đồng hồ là đúng với cái chuyển động của cái thái cực đồ của lãnh thổ Việt Nam hiện nay, xoay ngược chiều kim đồng hồ. Và cái xoay ngược chiều kim đồng hồ chúng ta sẽ tiếp tục quan sát dưới góc nhìn của khoa học. Chúng ta thấy trái đất đã chuyển động ngược chiều kim đồng hồ. Mặt trăng chuyển động quanh trái đất ngược chiều kim đồng hồ. Và trái đất chuyển động xung quanh mặt trời ngược chiều kim đồng hồ. Các vì sao đều chuyển động ngược chiều kim đồng hồ, trừ sao Kim và sao Chổi Hơ Lai. Có ngoại lệ, và vì sao có ngoại lệ xíu nữa chúng ta sẽ nói. Mác Bảo, chúng ta thường thấy Mác Bảo không? Ngược chiều kim đồng hồ. Rồi cái luân xa trên con người của chúng ta, nếu mà để mà nó hút năng lượng thì nó vẫn phải chuyển động ngược chiều kim đồng hồ. Còn nó phát năng lượng thì nó chuyển động theo chiều kim đồng hồ. Và rộng hơn nữa là cả cái hệ Thái Dương hệ nó đều chuyển động theo ngược chiều kim đồng hồ. Và có lẽ rằng còn nhiều hệ cái thiên hà khác nó cũng sẽ chuyển động theo cái chiều đó. Như vậy để chúng ta rút ra một điều gì? Là cái chuyển động ngược chiều kim đồng hồ là chuyển động của tự nhiên. Đúng không? Chuyển động của tự nhiên. Đó. Tất nhiên rằng chúng ta phải lấy đồng nhất một hệ quy chiếu. Tức là chúng ta nhìn từ cực Bắc sang cực Nam. Bởi vì chúng ta nói ngược hay là xuôi là phải có một hệ quy chiếu, còn không là nó sẽ bị đảo lộn. Nó ngược, nó xuôi là tùy theo góc nhìn. Cái thứ hai nữa, với chú thì ngược chiều kim đồng hồ chưa phải là yếu tố cốt lõi, mà là chuyển động hướng tâm lực. Nó ngược chiều kim đồng hồ nhưng mà nó phải hướng tâm lực. Thì chính cái hình tượng thái cực đồ của lãnh thổ Việt Nam là một cái chuyển động ngược chiều kim đồng hồ. Và nếu kết hợp với tất cả những quy luật của trời đất như chú vừa nói thì nó là một chuyển động hướng tâm lực. Như vậy chúng ta sẽ rút ra một kết luận là chuyển động ngược chiều kim đồng hồ và hướng tâm lực là chiều tự nhiên của trời đất thiết kế. Vậy thì cái tinh thần của thần nông lúa nước là tinh thần thuận tự nhiên, nghĩa là phải chuyển động ngược chiều kim đồng hồ và hướng tâm lực là bên trong mình. Và muốn đi tìm hạnh phúc thực sự thì phải hướng tâm lực. Vấn đề rất là sáng tỏ, đúng không? Còn văn minh du mục là ly tâm lực, là chinh phục thế giới. Cho nên thành tựu của họ là những cung điện nguy nga đền đà,
ghê gớm, là tàu vũ trụ, là tên lửa, là tất cả những cái rất là hiện đại. Để làm gì? Để chinh phục tự nhiên, để thỏa mãn cái tinh thần du mục. Khi người ta đã du mục khắp trên thế giới này xong thì người ta du mục vào cái vũ trụ. Đó là cái chủng tử chinh phục tự nhiên, chủng tử du mục. Còn chủng tử của thần nông là ngược lại, là chinh phục bên trong và quay vào bên trong. Cho nên bên trong những con người nông nghiệp nói chung trên toàn thế giới, và đặc thù là của người Việt Nam, thì nó có những kỳ quan độc đáo ở bên trong chúng ta mà chúng ta đã đánh mất, và chúng ta dường như chúng ta chỉ trải nghiệm được ở những năm tháng tuổi thơ, với những cái nét đẹp lung linh không thể nào lý giải được bằng ngôn ngữ, không thể truyền trao được cho ai. Và nó càng ngày nó càng bị mai một đi. Thì quay lại là cái trống đồng nó chuyển động ngược chiều kim đồng hồ quanh cái mặt trời ở giữa trống đồng như là một cái thái dương hệ đó. Đó chính là cái minh triết của tổ tiên người Việt chúng ta đã từ mấy nghìn năm trước đã khám phá ra được cái quy luật đó. Và phải chăng cái quy luật chuyển động đó chính là dịch? Chuyển động nghĩa là dịch, và đó là cốt lõi để tạo nên kinh dịch. Và kinh dịch là của người Việt Nam tạo nên, chứ không phải của người Hán. Người Hán du mục, họ thành tựu trên yên ngựa, họ không thể nào là người tạo ra được cái kinh dịch đó. Nhưng trong quá trình người Hán du mục vượt sông Hoàng Hà để chinh phục cái dân tộc lúa nước người Việt cổ và sau đó là Bách Việt, thì chính họ đã dung hợp giữa cái du mục và lúa nước. Họ đã tạo ra được, họ đã biểu hiện ra được bằng kinh dịch và họ hoàn thiện nó. Còn chúng ta là tạo ra được cái cốt lõi của nó. Và cả hai dân tộc đã kết hợp để cùng nhau tạo ra một cái kinh dịch độc đáo. Và kinh dịch được xem như là một cái thành tựu của văn minh phương Đông, mà nó có một cái sức ảnh hưởng rất là lớn ra toàn thế giới. Và ngày nay bao nhiêu những cái công trình khám phá về khoa học thì nó cũng không ra ngoài khỏi cái kinh dịch. Đó. Thì để chúng ta mới thấy được rằng là cái trống đồng của Việt Nam là nơi cất giấu bao nhiêu những tinh túy độc đáo của người Việt. Và vì cái này văn hóa hướng về bên trong, cho nên cái trống đồng nó chỉ bé xíu vậy thôi. Còn cái kim tự tháp thì nó phải to lớn như vậy. Và vì cái giác quan của chúng ta bị cuộc đời, bị cái sự hào nhoáng nó quy định, cho nên chúng ta nhìn kim tự tháp chúng ta cúi đầu, nhưng mà chúng ta nhìn cái trống đồng thì chúng ta lại ngó lên. Và chúng ta để hiểu được cái trống đồng thì chúng ta phải nghiền ngẫm, chúng ta phải thấu hiểu bao nhiêu cái quy luật của tự nhiên trong đó. Và chúng ta càng thấu hiểu, chúng ta càng thấy tổ tiên chúng ta minh triết như thế nào. Đấy. Cho nên rằng giữa cái tinh túy của trống đồng và cái sự hào nhoáng của một cái kim tự tháp, nếu nhìn ở một góc độ nào đó thì nó là như nhau mà thôi. Và cái nào thể, cái tinh túy này là thể, cái kia là cái dụng. Phương Đông là gốc, phương Tây là ngọn. Nội tâm là thể, cái hướng ra bên ngoài là cái dụng, chân tay là dụng. Thì cái thể nó bao giờ nó cũng quan trọng, và nó giống như một cái lỗ dương điện, gọi là hạt nhân trong cái nguyên tử vật chất. Còn những electron là những cái chuyển động xung quanh. Hai cái đó nó bổ trợ cho nhau. Tất nhiên chúng ta sẽ nhìn ở góc độ bình đẳng. Thì cái nào cũng quan trọng, nó quan trọng như nhau, và chúng ta tôn trọng tất cả. Nhưng mà mỗi cái nó có một cái vai trò riêng. Cảm ơn Nhi. Bởi vì mình nói đến cái tam sinh này thì con nghĩ là mình sẽ đến với cái pho tượng thần nông mà chú đã nói ở cái số trước, là chú giải thích ý nghĩa của nó, cũng như là tại sao chú lại thiết kế nó như vậy. Thần nông dạy cho tộc dân của mình cách cày cái và hái lá làm thuốc. Thì cách cày cái thì tạo ra là lúa gạo,
và các cái loại ngũ cốc